Khi mà đi thang máy mình thấy cái ký hiệu lạ này, INS, tức là Inversion để chế độ bằng tay, mà không phải là tự động. Hoặc là có những cái thang máy nó báo out of service, hoặc là không phục vụ gì nữa, nó nhiều cái ký hiệu thì mình được đi thang máy. Đây nó có chữ Inversion, full tải, báo full, báo đầy tải, trên này quá tải trên đây.